Khi mà các bạn có được cái kỹ năng nói chuyện một cách duyên dáng và hài hước á, thì cuộc đời của các bạn sẽ trơn tru và thuận lợi hơn rất nhiều so với những người nói chuyện nhạt nhẽo. Chắc cú luôn, đúng không? Cái con đường sự nghiệp của các bạn sẽ rộng mở hơn rất nhiều. Và con đường đi vào trái tim của một ai đó cũng sẽ thuận lợi và trơn tru hơn rất nhiều. Đúng không các bạn? Vậy thì bài kỳ này tôi sẽ chỉ các bạn một cái công thức đơn giản để có thể rèn luyện và nói chuyện một cách duyên dáng cũng như là hài hước. Và các bạn yên tâm đi, cái công thức mà tôi đưa cho các bạn á, nó sẽ rất đơn giản, rất đời thường, rất gần gũi và sẽ ngập tràn ví dụ thực tế để các bạn có thể dễ dàng lượm nó và áp dụng vào chính cuộc sống của các bạn. Ok ha. Làm sao để nói chuyện một cách hài hước? Chúng ta sẽ đi vào bài ngay các bạn nha. Ok các bạn, chúng ta đang gặp nhau trong bước số 1 của cái bài cách để nói chuyện hài hước và duyên dáng. Vậy thì bước số 1 này là cái gì? Bước này thực chất là một cái bước rất đơn giản, và nếu các bạn xem video của tôi nhiều á, các bạn sẽ luôn luôn thấy bước đầu tiên mãi mãi và luôn luôn là những bước đơn giản. Nhưng đơn giản không có nghĩa là không quan trọng ha. Nó rất quan trọng các bạn. Vậy thì bước số 1 này là gì? Tên của nó là hãy chọn những điều phổ biến. Nôm na là sao? Dễ lắm các bạn. Trước một cái hoàn cảnh giao tiếp á, các bạn hãy nghĩ về 1 cho tới 3 tình huống chắc chắn sẽ xảy ra trong cái hoàn cảnh giao tiếp đó là được. Chỉ cần nghĩ về thôi ha. Còn bước số 2 làm cái gì từ từ tôi chỉ. Bước số 1 chỉ cần nghĩ về 1 cho tới 3 tình huống chắc chắn sẽ xảy ra trong cái hoàn cảnh giao tiếp đó, và chúng ta sẽ hài hước dựa trên những tình huống giao tiếp thực tế này ha. Chắc là các bạn cũng chưa hiểu luôn ha. Tôi biết mà. Bây giờ tôi sẽ lấy một cái ví dụ. Bữa nay là một cái buổi hẹn đầu tiên của bạn với người yêu đi. Buổi hẹn đầu tiên thì cái hoàn cảnh giao tiếp có rồi đó, chính là cái bữa hẹn. Thì nhiệm vụ của các bạn là hãy nghĩ về từ 1 cho tới 3 tình huống giao tiếp chắc chắn sẽ xảy ra trong cái buổi hẹn đó. Ví dụ cỡ nào thì cỡ, thì cũng phải chở đi uống nước chứ đúng không? Chở đi uống nước thì phải có cái tình huống là gì? Hỏi em uống nước gì? Thì thưa với các bạn, với một người duyên dáng, các bạn hoàn toàn có thể biến cái câu em uống nước gì trở thành một cái tình huống pha trò, và làm cho người ta vui, làm cho người ta cười, và làm cho họ công nhận bạn là một người hài hước. Chúng ta sẽ làm được chuyện đó nha. Chỉ cần nghĩ về 1 cho tới 3 tình huống chắc chắn sẽ xảy ra trong cái hoàn cảnh đó là ok ha. Một cái ví dụ khác chẳng hạn như là bạn đi làm ở công ty đi, thì mỗi đầu tuần công ty của các bạn sẽ có một cái buổi họp. Thì bạn gần như hoàn toàn có thể đoán chính xác được trong cái buổi họp đó sếp sẽ hỏi bạn một cái câu đại loại như là sao, việc làm tới đâu rồi, hoặc là dự án xong chưa, hoặc là công việc có trục trặc gì không, đại khái như vậy. Đó là những tình huống gần như chắc chắn sẽ xảy ra. Bạn chỉ cần ghi lại cái tình huống đó thôi, và bạn sẽ hài hước được trên những cái tình huống đó. Còn như thế nào tôi nói rồi, để bước 2 đi tôi chỉ hết tất cả các ví dụ này luôn nha. Rồi đã hết đâu. Thí dụ bạn đi học một cái lớp học bổ túc nghiệp vụ vào ban đêm đi. Cái lớp học đó là một cái lớp học về tài chính chẳng hạn. Thì cái bữa học đầu tiên y như rằng lúc nào cũng sẽ có cái màn đứng lên và giới thiệu về bản thân với cả lớp, đúng không? Đang học ở đâu, hoặc là đang làm ở đâu, tại sao lại học lớp học này. Rất phổ biến mà. Thì đó cũng là một cái hoàn cảnh giao tiếp mình có thể đoán được. Thì các bạn thấy tôi kể sương sương là mấy cái rồi đó. Nhưng mà bây giờ tôi sẽ tặng các bạn thêm một cái ví dụ cuối nữa, để một chút nữa chúng ta cùng giải quyết. Các bạn hoàn toàn có thể hài hước với những người xa lạ luôn á. Và cuộc đời của các bạn nếu mà đi tìm sự hài hước nó sẽ vui vẻ lắm. Thí dụ tối nay bạn đi ăn nhà hàng đi, nhà hàng Tây đi. Đó là cái hoàn cảnh rồi đó, đúng không? Hoàn cảnh là đi ăn nhà hàng. Thì bạn hoàn toàn có thể đoán được từ 1 cho tới 3 tình huống giao tiếp chắc chắn sẽ xảy ra khi bạn bước vào cái quán đó. Ví dụ, người ta có thể hỏi các bạn là anh chị có dị ứng cái gì hay không. Gần như nhà hàng Tây nào cũng hỏi cái câu đó. Thì cái cách bạn trả lời câu hỏi đó, nó cũng có thể khiến cho cái người phục vụ vui vẻ và phục vụ hết lòng với các bạn. Kể cả khi bạn chưa có bo họ một đồng nào, thì cái sự hài hước của bạn đã làm cho họ vui vẻ hơn rồi. Thì cái đó cũng là cái ý nghĩa đấy. Hoặc là họ sẽ hỏi tiếp một cái câu là anh chị muốn dọn lên hết hay là dọn từng món lên.
cái cách bạn trả lời cái câu này cũng hoàn toàn có thể khiến cho người khác cười, và bạn tạo được một cái thiện cảm rất lớn với những người xung quanh, với những người đi ăn cùng với bạn. Đấy, nhiều cái lợi lắm. Tôi nói rồi, có được sự hài hước thì bạn mở cái con đường vào trái tim của người khác rất là dễ. Kể sương sương là tôi đã có 4 hoàn cảnh rồi đó. Thì bây giờ bước 1 như vậy là ok rồi đó. Dễ không? Quá dễ. Tiếp theo chúng ta sẽ vào bước số 2. Bước số 2 tôi sẽ chỉ các bạn cách để nói cái gì đó cho nó hài hước, cho nó vui, cho nó duyên dáng dựa trên những tình huống tiên đoán này. Cùng xem tiếp nha. Hello các bạn, chúng ta đã gặp lại nhau ở bước số 2. Và ở cái bước này tôi sẽ chỉ các bạn cái gì đây? Tôi sẽ chỉ các bạn cái cách để đi tìm những cái chi tiết hài hước và duyên dáng dựa trên những tình huống đã tiên đoán ở bước số 1. Khi mà đã có những cái nội dung hài hước, những cái chi tiết thú vị mình đưa vào cái cuộc nói chuyện của mình, thì thưa các bạn, cái việc các bạn có được cảm tình, cảm mến và thậm chí là sự cảm phục của người khác, nó nằm trong lòng bàn tay của các bạn, đúng không? Nói thì ai cũng biết nói rồi đó, nhưng mà lựa cái gì, kiếm cái gì để nói cho nó vui thì cái này là vấn đề Nhưng mà yên tâm, khỏi lo, tôi sẽ chỉ các bạn một cái quy trình luôn để tạo ra những chi tiết thú vị, tạo ra những yếu tố hài hước, và nó rất dễ. Dễ vô cùng các bạn. Bây giờ tôi sẽ minh họa luôn vào cái tình huống đầu tiên, tức là cái tình huống mà hôm nay là cái buổi hẹn đầu tiên, đúng không? Và làm gì làm cũng không thoát được cái hoàn cảnh là chở người yêu vào uống nước. Và mình sẽ hỏi người yêu là em uống cái gì, đúng không? Chúng ta sẽ hài hước dựa trên cái câu đó luôn á. Mới vô là hài hước rồi đó. Mở rộng con đường vào trái tim của người đó luôn. Vậy thì hài hước làm sao? Có cái gì để nhét vô cho nó thú vị? Bây giờ cùng với tôi nha. Tôi sẽ dắt các bạn sản xuất ra rất nhiều những chi tiết vui và duyên trong cái hoàn cảnh đó. Rồi bây giờ các bạn lấy một cái tờ giấy hoặc là mở một cái note, một cái chương trình ghi chú ra Tôi sẽ chỉ các bạn cách đi kiếm những cái chi tiết, những cái yếu tố hài hước, và nó không hề phức tạp. Thì bây giờ cái tình huống này là tình huống em muốn cái gì, em uống gì, đúng không? Thì ở giữa màn hình đó, các bạn ghi giùm tôi 2 chữ muốn biết, và cạnh chữ muốn biết là dấu 2 chấm. Muốn biết là gì? Tức là cái chính trong cái tình huống giao tiếp này, bạn muốn biết cái gì hoặc là người ta muốn biết cái gì nha. Thì dựa trong tình huống này, bạn muốn biết gì? Rõ ràng là bạn muốn biết cái thức uống mà người yêu của bạn sẽ gọi, đúng không? Rồi ghi vô đồ uống người yêu sẽ gọi. Dễ lắm các bạn, cứ chậm chậm theo tôi đi, tôi chỉ các bạn kiếm một rổ muối luôn Rồi tiếp theo chúng ta sẽ bắt đầu chĩa dần các mũi tên xuống. Ở cái phần này chúng ta hãy liệt kê tất cả các chi tiết, các tính chất của cái mà các bạn muốn biết ở đây. Cụ thể là đồ uống mà người kia chọn uống, đúng không? Hãy liệt kê hết tất cả các tính chất của đồ uống ra. Tôi lấy ví dụ, xịt mũi tên đầu tiên, đó có thể là cà phê, hoặc là xuyệt cái trà sữa, hoặc là kem, kiểu như vậy. Nói tóm lại, có thể là tên của bất kỳ một món nước, một cái thức uống nào, đúng không? Cứ liệt kê ra đi rồi tôi sẽ chỉ từ từ Hoặc là một cái mũi tên khác, cái chi tiết, cái tính chất của đồ uống thì nó còn có thể là gì nữa ta? Nó có thể là tính chất nóng hay là lạnh, đúng không? Rồi, ý ra nóng, xuyệt, lạnh chẳng hạn. Rồi, cứ liệt kê thôi, từ từ Hoặc là nước uống thì còn tính chất nào nữa? Nó có thể là có yếu tố màu sắc, đúng không? Hoặc là đen, hoặc là đỏ. Đó là về khía cạnh màu sắc. Rồi chỉ một cái mũi tên thứ tư nữa, đó có thể là cái vị của thức uống. Có thể là ngọt, đúng không? Có thể là chua, có thể là đắng. Đại khái như vậy. Rồi, ok. Vì thời gian chương trình có hạn nên tôi chỉ liệt kê ra 4 cái thôi. Bản thân các bạn, tôi biết các bạn thiệt sự dư sức luôn á. Các bạn có thể liệt kê ra 10 cái cũng được Thì bây giờ tôi có 4 cái rồi, là coi như là các bạn đã làm được một nửa rồi đó. Bây giờ chúng ta làm gì nữa đây? Các bạn để ý nha, chỗ này phải nghe cho nó kỹ nha. Ở những cái tính chất và các chi tiết này tức là những cái phần mà tôi để trong cái màu vàng thì bạn hãy cố gắng biến cái chi tiết, cái thông tin đó thành một tình huống bất ngờ.
hoặc là một cái tình huống nó bị đảo ngược. Nói tóm lại, bạn biến sao biến, chỉ cần bạn ra được một cái thông tin mà nó hoàn toàn gây bất ngờ, người khác không thể đoán trước được, nó gây người ta ngạc nhiên, thì người ta sẽ xem đó là sự hài hước. Tại vì các bạn biết, một trong những công thức rất quan trọng của sự hài hước, và kể cả người ta sử dụng cái này cho những cái lớp học diễn viên chuyên nghiệp, bạn biết là gì không? Đó là sự bất ngờ. Phải bất ngờ người ta mới cười, phải nói một cái gì đó mà người ta không đoán trước được, cái đó mới mắc cười. Thì ở đây chúng ta hoàn toàn có thể làm được chuyện đó từ ở những cái ô vàng vàng ở đây. Thì bây giờ thôi tôi bóc cái tính chất đầu tiên đi. Ở cái đầu tiên luôn, đó là gì? Đó là cà phê, trà sữa, kem. Để bây giờ lụm đại cái kem đi. Bây giờ tôi lụm đại thôi các bạn nha, tôi lụm đại thôi để mà minh họa cho các bạn. Thì bây giờ mình nghĩ ra một cái gì đó bất ngờ liên quan tới kem trong tình huống này. Một cái gì đó hơi ngược ngạo, một cái gì đó không nằm trong danh sách, không nằm trong cái sự tính toán của người ta. Thì bây giờ mình nghĩ theo cái hướng thuận bình thường đi. Cái hướng mà không có gì bất ngờ thì khi nào ăn kem? Khi nào mà trời hơi nóng nóng, thời tiết nó hơi oi bức thì ăn kem nó đúng, thì kem nó lạnh mà, đúng không? Còn khi mà lạnh thì mình ăn kem làm gì? Khi mà mình run thì mình ăn kem làm gì? Tự nhiên cái nghĩ tới chữ run. Run là sao? Thực ra trong cái buổi hẹn đầu tiên mình cũng hồi hộp quá, đúng không? Mình cũng hồi hộp, mình cũng run chứ. Thì theo cái mạch suy nghĩ mình có thể làm cách nào mình kết hợp cái này ra một cái yếu tố hài. Thì bạn có thể nói một cái câu đại loại: hồi không biết sao tự nhiên anh run quá ta, chắc anh ăn kem cho bớt run quá. Đại khái vậy là nó sẽ ra được một tình huống bất ngờ hài hước. Các bạn thấy không? Bây giờ ví dụ qua tiếp một cái màu sắc ha, đen đỏ chẳng hạn, đại khái như vậy. Thì các bạn vẫn hay nghĩ về một tình huống bất ngờ. Có cái gì vui vui, có cái gì thú vị, có cái gì ngược ngạo nói tới cái màu sắc ở đây không? Thì các bạn mà vui vẻ nhiều, các bạn sẽ biết là có cái câu người ta hay nói là đỏ tình đen bạc, đúng không? Thì mình cũng có thể ứng dụng cái đó vô. Bạn có thể nói là chắc anh uống cà phê đen, uống cái gì đó đen đen cho tình nó đỏ, đại khái như vậy. Thì có thể cái người đối diện bạn sẽ nhận được một nụ cười của họ đấy. Thì cái công thức là như vậy, chúng ta sẽ hài hước dựa trên những yếu tố, những cái chi tiết mà chúng ta liệt kê ở đây. Và nếu các bạn có sự chuẩn bị tốt, tôi tin rằng các bạn có thể giỡn cả ngày và có rất nhiều thứ duyên dáng để các bạn giỡn. Hoặc là bây giờ chúng ta đi qua một cái tính chất khác là nóng hoặc lạnh đi. Thì theo cái thông thường á, trời nóng thì mình sẽ uống đồ lạnh cho nó mát, đúng không? Trời lạnh thì mình sẽ uống đồ nóng cho nó ấm. Nhưng mà như vậy thì quá bình thường, không có gì bất ngờ. Nếu không muốn nói là nó quá an toàn, đôi khi nó nhạt, nó không có tạo nét gì cả. Thì bây giờ cái các bạn cần là hãy suy nghĩ ra một cái điều gì đó liên quan tới cái này mà nó phải bất ngờ, nó phải ngược ngạo chút xíu, nó phải không nằm trong dự đoán của người ta. Thì bây giờ tôi lấy một thí dụ cụ thể luôn, là ví dụ mùa này là mùa lạnh đi, gần như chắc chắn 100% là buổi gặp hôm đó trời sẽ lạnh. Thì tôi có thể nói như vậy: em gọi món đi em, trời bữa nay lạnh quá em ha, hay là em gọi gì đó lạnh lạnh đi, uống cho nó ấm, đại khái vậy. Cái người ta sẽ bất ngờ, người ta hỏi ngược lại: ủa gì kỳ vậy, sao trời lạnh uống cho ấm? Cái lúc này có thể bạn sẽ nói: ủa anh nghe nói là lấy độc trị độc nó hiệu quả, thì mình lấy độc trị độc em. Đó, đại khái như vậy. Thì cuộc nói chuyện tự nhiên nó được cởi mở. Những cái không khí áp lực, những cái sự căng thẳng, những cái sự dè dặt từ hai phía trong buổi hẹn đầu tiên á, có thể nó sẽ bị biến mất chỉ bằng một câu nói hài hước. Đó là cái hay nhất của những lời hài hước, vì nó sẽ mở cửa cảm xúc, nó sẽ làm con người ta cởi mở với nhau chỉ bằng một cái chi tiết hài hước nhẹ nhàng và ý nhị như thế. Đương nhiên sẽ có những tình huống mà chúng ta hài hước mà nó bị vô duyên, nó bị lố. Thì ở cái phần cuối cùng của cái bài này các bạn ráng xem cho hết nha. Ở cái phần cuối cùng tôi sẽ chỉ các bạn biết khi nào nó vô duyên, khi nào nó không vô duyên. Mà vô duyên hay không vô duyên nhiều khi nó rất là tùy vào từng người nữa các bạn. Nhưng tôi có thể khẳng định với các bạn, với những yếu tố bất ngờ như thế này thì nó sẽ hiệu quả với hầu hết mọi người. Tại vì tôi dùng nó ở trong chính cuộc sống của tôi. Và có thể nói gần như là tất cả mọi người phản kháng lại với những cái sự hài hước của tôi á, là sự thoải mái, sự dễ chịu, sự cởi mở. Nên là tôi có phần khá là tự tin với những gì mà tôi mang đến cho các bạn, vì nó đã đi qua những trải nghiệm thực tế rồi. Chứ nó không phải là tôi tự nghĩ ra một cái lý thuyết kiểu như thế để mà chỉ các bạn tầm bậy tầm bạ. Như vậy là chúng ta xong cái ví dụ đầu tiên ha. Bây giờ mình sẽ qua tiếp cái ví dụ thứ hai. Bài này tôi nói rồi, ngập tràn ví dụ. Rồi, ok các bạn, chúng ta sẽ tới với cái ví dụ tiếp theo các bạn nha. Đó là ví dụ gì? Ví dụ đi ăn nhà hàng món Tây. Tôi luôn muốn chứng minh cho các bạn thấy á, là nếu các bạn hài hước, các bạn hoàn toàn có thể hài hước trong mọi hoàn cảnh, mọi điều kiện.
Và cái lợi thì lúc nào cũng có. Mình nói cái gì để thu hút người phục vụ, người lạ, đúng không? Và kể cả người quen đi chung với mình. Và nếu mà cái ví dụ này mà các bạn gộp với cái ví dụ đầu tiên á, thì biết đâu đấy các bạn sẽ tiếp tục ghi điểm với cái cô người yêu hay là cái anh người yêu mà trong cái buổi hẹn đầu tiên của mình. Nó quan trọng lắm. Hài hước, thú vị, duyên dáng là một cái thành tố làm cho cuộc đời này nó đẹp và nó dễ chịu hơn rất nhiều so với sự nhạt nhẽo, sự nghiêm túc thái quá, đúng không? Vậy thì bây giờ quay trở lại với cái vấn đề, cái câu mà gần như chắc chắn 90% hơn đi vô nhà hàng Tây sẽ gặp. Người phục vụ sẽ hỏi là anh chị có dị ứng cái món gì không? Có dị ứng với cái thành phần đồ ăn gì không? Rồi, thì bây giờ lấy tờ giấy ra. Giữa màn hình muốn biết ở đây là gì? Là món ăn đúng không? Món ăn dị ứng hoặc là thành phần đồ ăn dị ứng thì thôi, ghi chữ món ăn là được rồi. Bạn không cần phải dùng cái từ mà nó quá chuẩn đâu. Chỉ cần mình ghi ra đúng cái vấn đề là được rồi. Cái vấn đề mà người ta muốn biết hoặc là mình muốn biết ở đây là món ăn, đúng không? Thì bây giờ chỉ cần liệt kê ra tất cả các đặc tính của món ăn. Cái xịt đầu tiên là gì? Món ăn thì sẽ có cái đặc tính, cái chi tiết là ngon hoặc dở, đúng không? Rồi xịt thêm một cái mũi tên nữa, món ăn có đặc tính gì? Nóng hoặc là nguội, đúng không? Rồi xịt ra một cái nữa, những cái món ăn mà trong cái hoàn cảnh dị ứng thì nó sẽ có cụ thể là mấy cái tên, ví dụ như dị ứng tôm, hoặc là dị ứng đậu phộng, hoặc là dị ứng cà ri, đó, đại khái như vậy. Tôi nói thật các bạn luôn á, những cái này rất là nhanh để mà suy nghĩ. Thì thôi, thời gian chương trình có hạn mà tôi lại làm quá nhiều ví dụ á, nên tôi muốn là giới hạn lại trong cái hoàn cảnh này 3 cái thôi. Mặc dù tôi có thể kể ra nhiều, rất nhiều, và tôi tin bạn cũng có thể kể ra nhiều, rất nhiều. Thì bây giờ mình bắt đầu áp dụng cái nguyên tắc. Mình kiếm cái gì nó ngược ngược, nó bất ngờ, nó thú vị, người ta không đoán được, đại khái như vậy. Bây giờ tôi bóc đại luôn cái đầu tiên, cái tính chất ngon hoặc dở đi. Câu hỏi của người phục vụ là gì? Anh chị có dị ứng món nào không? Thì ngay cái ngon dở này tôi đã thấy được ngay trong đó một cái đáp án hàm chứa một câu trả lời mà người ta sẽ thú vị, người ta sẽ không đoán được. Thí dụ tôi có thể trả lời, và thực chất là tôi đã từng trả lời cái câu tương tự như thế này khi tôi đi ăn nhà hàng. Tôi trả lời sao? Anh chỉ dị ứng với đồ ăn dở thôi, chứ mà đồ ăn ngon là anh ăn ráo hết. Thì các bạn biết là khi mà tôi nói cái câu đó thì cái cậu phục vụ cười ngay, cảm thấy vui vẻ ngay. Mặc dù các bạn biết là công việc phục vụ cực lắm, tự nhiên cái họ cười thì mình cũng cảm thấy vui, và những người đi chung với mình cười mình cũng cảm thấy vui. Thì tôi không có cái gì hay ho cả, vì dữ liệu tôi lấy ngay trong cái này, ngon dở đấy, và mình lấy ngay cái đó để mình nói. Nó tạo ra một cái điều bất ngờ, các bạn thấy đúng không? Rất là dễ. Hoặc bây giờ tôi bóc tiếp đại một cái tính chất, ví dụ cái tính chất thứ ba đi, tôm rồi đậu phộng, cà ri gì đó. Thì bây giờ nếu mà mình nói là anh bị dị ứng tôm thì nó bình thường quá, mình phải kiếm cái gì đó nó ngược và nó gây bất ngờ. Thì thú vị là ở chỗ đó. Mình có thể hỏi là ủa, nhà hàng của mình là chuyên về món bò đúng không em? Anh dị ứng với thịt heo thôi. Cái cười đại khái như vậy. Thì có thể là cái miếng hài này nó đơn giản, nó nhẹ nhàng, nhưng nó vẫn là cái gì đó khác biệt, nó vẫn là cái gì đó thú vị, thay vì những cái câu mà người ta dư sức người ta đoán. Vì các bạn biết mà, cái người làm phục vụ một ngày gặp bao nhiêu người, thì câu trả lời đại đa số mọi người là giống nhau. Anh không có bị dị ứng gì hết. Anh bị dị ứng món A, món B, món C. Thì mình trả lời những cái thú vị như vậy thì nó vui các bạn nha. Đương nhiên tôi cũng nói rõ với các bạn luôn, có nhiều trường phái hài lắm. Và nếu các bạn thích cái chủ đề này thì tôi sẽ làm thêm vài tập nữa về những trường phái hài khác. Còn riêng trong cái bài này thì tôi chỉ làm cái trường phái hài mà đối đáp và hơi ngược và mình dự đoán cái tình huống thôi. Thì tôi thấy nó dễ, nó hiệu quả, thì cứ cái gì dễ mình làm trước vậy thôi, đúng không? Nếu các bạn muốn mà tôi làm thêm những cái tình huống mà nói chuyện hài hước những cái trường phái khác thì các bạn có thể comment yêu cầu ha. Nếu mà cái số lượng người yêu cầu mà nhiều mà vượt trội thì tôi sẽ cố gắng làm những cái tập tiếp theo. Vậy thì bây giờ các bạn thấy không, riêng cái tình huống này là mình đã có vài cái hài rồi đó. Rất dễ nha. Bây giờ chúng ta sẽ lại qua tình huống khác. Bài này ngập tràn ví dụ ha. Rồi tiếp mình sẽ qua cái ví dụ về các bạn đăng ký một lớp học ban đêm về tài chính chẳng hạn ha. Thực ra lớp học gì cũng được, tiếng Anh, tài chính, chứng khoán gì cũng được, tóm lại là lớp học ban đêm. Thì những con người xa lạ gặp nhau lần đầu ở lớp học đó thì tiết mục giới thiệu tên rồi công việc, lý do vì sao chọn học là cái tiết mục xảy ra thường xuyên. Công nhận không, rất dễ đoán. Thì bây giờ cái tờ giấy của các bạn, cái mục mà muốn biết ở giữa màn hình là gì? Thì tôi bóc đại một cái đi ha, là giới thiệu công việc đang làm đi. Mặc dù là có thể có tới 3 tình huống, một là giới thiệu tên, hai là giới thiệu công việc, ba là giới thiệu lý do.
Rồi những tâm tư gì đó không biết, nhưng mà thôi lấy đại một cái đi, cái gì cũng có thể hài được hết. Thật sự luôn, nếu có sự chuẩn bị. Thì bây giờ công việc, đúng không? Rồi bây giờ mình liệt kê ra đi các tính chất, các chi tiết liên quan tới cái công việc. Tại vì người khác muốn biết công việc của mình mà, mình đang nói công việc cho người khác biết mà, đúng không? Thì bây giờ mình lấy vòng vòng như đây thôi, không có cái gì cao xa cả. Thì ví dụ bạn đang làm nhân viên văn phòng đi, thì xẹt một cái mũi tên xuống là tên công việc của bạn. Thì cái tính chất, cái chi tiết công việc của bạn là gì? Nhân viên văn phòng, vậy thôi. Liệt kê ra đi, rồi chút tính gì tính. Rồi xẹt thêm cái nữa, mình có thể nghĩ tới gì? Cái nickname của cái công việc của mình. Thì mình thấy mình đi làm, mấy đứa đồng nghiệp với mình hay nói: ủa chị ơi, hoặc là anh ơi, công việc của mình giống Usin quá ha, sếp sai đâu làm đó, chứ mình cũng không biết cái cố định mình làm gì nữa. Đại khái như vậy. Thì đó cũng là một cái có thể liệt kê ra. Nickname 2 chấm, công việc Usin cao cấp ha, xẹt ra một cái, sếp sai đâu làm đó, đại khái vậy. Rồi bắt đầu xẹt cái nữa, đọc báo thấy người ta nói là văn phòng cái chỗ nói xấu này nọ, thì tính chất tiếp theo của nó là gì? Là cái nghề thị phi, đại khái như vậy ha. Nhiều lắm. Rồi liệt kê một cái nữa, khi thì rảnh vô cùng, khi thì bận vô biên, thí dụ như vậy. Lúc rảnh lúc bận, đại khái vậy. Tôi đang kể ra những cái tính chất mà ai làm nhân viên văn phòng cũng biết hết, nên tôi tin chắc nếu bạn là nhân viên văn phòng, bạn thừa sức biết. Thì bây giờ cái bước liệt kê là xong rồi đó. Mình đi qua cái bước tận dụng những cái sự liệt kê, những cái chi tiết này, biến nó trở thành một cái gì đó thú vị, không đoán trước được. Thí dụ tôi thấy cái thứ hai dễ nè. Thực ra tôi nói thật các bạn luôn á, cái bài này á tôi hoàn toàn sử dụng kinh nghiệm của mình để mà soạn. Tôi không có mất nhiều thời gian để kiếm ra ví dụ đâu, vì tôi làm cái này quen quá rồi. Nên tôi muốn các bạn hiểu, nếu các bạn rèn luyện á, bạn sẽ có được cái sự tự động. Giống như tôi, bạn sẽ có cái máu hài trong người. Lúc đầu thì có thể hơi khó, mình luyện từ từ, cái khả năng nghĩ ra được những tình huống hài hước của mình nó nhanh kinh khủng luôn. 5 phút, 3 phút là có một cái gì đó vui để nói rồi. Thì bây giờ lấy cái thứ hai là nickname công việc là Usin cao cấp, đúng không? Tại vì sếp sai đâu làm đó, thì bạn hoàn toàn có thể lấy y cái này lên để giới thiệu là bạn đã khác người ta, bạn đã thú vị, bạn đã duyên dáng ở đó. Đứng lên cầm micro hoặc là bình thường giới thiệu: dạ em tên là Nguyễn Văn A chẳng hạn, thì hiện em đang làm công việc mà nói thẳng ra là nó cũng giống như Usin cao cấp. Thì có thể mọi người bất ngờ: ủa Usin cao cấp là làm sao? Nghĩa là dạ, nói chung là em không có công việc cố định, sếp sai gì làm đó à. Khi thì sổ sách, khi thì chạy này chạy kia. Nên là công việc trên giấy tờ của em là nhân viên văn phòng, nhưng mà thực tế là em làm Usin cao cấp. Đó, đại khái vậy ha. Nó có thể dài chút xíu cũng được để mọi người hiểu. Tại vì mình đang đứng mình giới thiệu mà đâu có ai cướp lời mình được, đúng không? Thì nó cũng là cái thú vị. Nó cái dạng rắc muối vừa. Đương nhiên ai mà có cái ngữ điệu nữa nói nó còn vui ác. Còn nếu mà trường hợp không có ngữ điệu thì thôi vậy cũng được. Bạn đã khác người ta rồi, người ta đã nhớ bạn rồi đấy ha. Hoặc bây giờ qua một cái chi tiết cuối đi. Mình tư duy các bạn, mình suy nghĩ những cái đời sống bình thường đưa vô thôi, không có gì cao xa cả. Khi thì rảnh vô cùng, khi thì bận vô biên, giống mấy ông trồng lúa dưới quê quá ha. Khi thì đi gặt, nửa mùa gặt, còn nửa mùa còn lại nghỉ chơi không. Thì mình có thể đứng lên mình giới thiệu: dạ công việc hiện tại của em mặc dù ở thành phố nhưng mà nó y như là nông dân vậy đó. Người ta thắc mắc: ủa làm sao? Mình sẽ nói tiếp: dạ khi thì em rảnh vô cùng luôn á, còn khi thì em bận vô biên, tại em làm nhân viên văn phòng. Cứ có lúc nào mà dự án dồn tụ cuối năm thì em bận lắm, còn bình thường em rảnh lắm. Thì hiện nay em rảnh nên em mới đi học mà, đại khái vậy ha. Thì nó đã có những cái sự thú vị rồi đó. Dạ, còn nếu các bạn đào sâu, các bạn sẽ có nhiều cái miếng hay hơn nữa. Đương nhiên thì bản thân tôi cũng không muốn cái bài này nó quá dài đâu, và tôi cũng không muốn dành ra hẳn một ngày để mà kiếm những cái miếng nào hay. Tại vì tôi cũng muốn để cho các bạn một cái không gian để các bạn nghĩ ra nhiều cái miếng hay hơn. Tại vì dù sao cái kênh YouTube của Web 5 Ngày cũng đã hơn 2 triệu lượt xem rồi. Có những cái miếng mà nếu mà tôi bật mí ra thì nó lại bị cái này nè, người ta sẽ lấy, người ta xài, người ta không thèm suy nghĩ. Nên có những cái miếng vui lắm nhưng mà tôi không nói đâu, để các bạn tự suy nghĩ. Nó trở thành hàng hiếm thì các bạn nói ra người ta mới bất ngờ. Chứ những cái mà tôi nói rồi bạn copy, rồi bao nhiêu người copy, nó đâm ra nhảm bình thường nha. Tôi chỉ các bạn từ tận xương tủy, từ tận cái gốc, thì cái đó mới có giá trị. Bạn biết cách tạo ra những thứ hài hước, chứ không phải bạn lấy y chang rồi bạn áp dụng thì bạn chả tạo ra được cái gì cả. Thì bạn mặn được ngày rồi những ngày sau bạn nhạt thì cũng như không nha. Đó là ví dụ này. Và các bạn lưu ý ha, cuối chương trình này thì tôi sẽ nói về những cái điều, ví dụ như khi nào mình biết mình vô duyên, khi nào mình giỡn nó lố quá, khi nào mình nhạt quá, đại khái như vậy. Thì ráng coi hết chương trình thì sẽ có cái phần đó. Bây giờ mình dứt nốt luôn cái ví dụ cuối cùng đi ha, là ví dụ ở công ty. Rồi, hello các bạn, đây là cái ví dụ cuối cùng ha. Trước khi mà đi qua tới cái phần mà tôi giải thích khi nào mà nhạt, khi nào mà nó hơi bị lố ha. Thì đây là ví dụ cuối cùng. Thường thường các công ty, đặc biệt là trong những cái tòa nhà,
Những công ty mà từ trung bình cho tới lớn thì thường họ sẽ họp. Có thể họp cuối tuần, có thể họp đầu tuần, đại khái như vậy, nhưng thường sẽ họp với sếp. Thì sếp sẽ hỏi một cái câu là sao, công việc tới đâu rồi? Hỏi từng người. Thường là như vậy, đương nhiên sẽ có những cái nội dung khác, nhưng mà bây giờ mình tiên đoán một cái tình huống chắc chắn xảy ra thì sẽ có tình huống này. Còn nếu các bạn có nhiều thời gian thì cứ tiên đoán nhiều tình huống hơn. Hồi cái phần 1 là tôi đã nói rồi đó, tiên đoán 1 tới 3. Còn nếu bạn nào làm quen tiên đoán nhiều hơn ha. Thì giờ lấy một cái ví dụ này thôi, thì muốn biết là gì? Cái mình muốn biết hay là người ta muốn biết? Tiến độ, đúng không? Tiến độ công việc. Bây giờ chỉ ra tiến độ này có tính chất gì? Đầu tiên là nhanh hoặc chậm, đúng không? Hoặc là cái thứ hai là nếu mà đã xong rồi thì ghi là đã xong đó. Liệt kê ra, không cần suy nghĩ gì cả, cứ liệt kê đi, muối nó nằm trong đây nè, mặn mà duyên dáng nó nằm trong đây nè, chút tính. Hoặc là tiến độ là khó, công việc này khó quá, mình cũng có thể ghi ra tất cả những chi tiết, những tính chất liên quan, cứ liệt kê ra. Khó anh đại khái như vậy, mình nghĩ luôn cái câu trả lời trong đầu mình, khó anh Hoặc là tiến độ có thể là cái gì đó cụ thể, ví dụ như được nửa, được 1/2, đại khái ha. Mọi thứ bạn nghĩ cái gì bạn liệt kê ra. Rồi bây giờ mình bắt đầu mình áp dụng công thức bất ngờ, ngược ngạo, có cái gì đó nó trái ngược thì gây ra sự bất ngờ, mà bất ngờ thường người ta sẽ cười. Công thức của diễn viên hài cũng như thế đương nhiên là không phải tất cả nhưng rất nhiều. Thì bây giờ giả sử nhanh hoặc chậm đi, bóc cái đầu tiên đi. Vậy thí dụ nhanh đi, thực tế bạn đang làm nhanh và bạn muốn nói với sếp là dạ, tiến độ của em đang rất nhanh. Nói như vậy bình thường, nói như vậy không ai để ý nói sao cho vui. Trời ơi, tôi nói thật các bạn, càng căng thẳng thì càng cần sự hài hước. Nhất là công việc các bạn, càng căng thẳng thì càng cần sự hài hước. Sự hài hước mang giá trị tinh thần cao lắm, nó cởi bỏ rất nhiều áp lực và ai cũng thích người hài hước cả. Thì bây giờ trả lời sao? Thông thường á các bạn, dễ thì nó mới làm nhanh, đúng không? Khó thì nó mới làm chậm, các bạn công nhận không? Nhưng mà như vậy nó bình thường quá, nó thuận quá. Vậy mình thử nói ngược lại coi, bây giờ mình làm nhanh nhưng mà cái này nó khó mà nhanh, cái đó mới ngược á, đúng không? Thì các bạn có thể nói một cái câu đại loại như thế này. Các bạn để ý nha, tôi đang lấy dữ liệu hoàn toàn dựa trên những cái này nha, không lấy ở đâu cao xa cả. Thì tôi có thể nói vậy: dạ, dự án kỳ này khó anh ơi. Thành ra là nói giọng buồn ha. Thành ra là thiệt sự luôn á, tiến độ của em nó đang bị nhanh hơn so với bình thường đó anh. Trường hợp này cũng có thật rồi nha. Ông sếp, ủa khó mà nhanh hả? Tự nhiên những cái niềm vui, những cái cảm giác nó nhẹ nhàng, cái cảm giác nó hưng phấn đó các bạn, nó cảm thấy thú vị. Và các bạn có thể hy vọng là trong thực tế nó sẽ có một cái nụ cười nhẹ của ông sếp. Ủa khó mà nhanh hả? Đại khái như vậy. Đối với tôi, hài trong cuộc sống nếu được thì nó chỉ nên nhẹ nhàng như vậy thôi. Chứ mà hài phá lên thì lâu lâu thôi, chứ nhiều quá nó lại over, nó bị lố. Đấy, thì đó cũng là cái hay, đó cũng là một cái thú vị, ý nhị, nhẹ nhàng. Còn các bạn muốn hài mạnh, cực mạnh luôn thì hẹn các bạn những bài khác, có chứ không phải không. Mà bài này chỉ cần thế thôi ha. Thì các bạn sẽ thấy là riêng cái phần nhanh này á, nó cũng có một cái ý trong cái mục số 3 là khó anh ha. Cái này nó liên đới nhau luôn, các bạn thấy không? Đó, thì nói cái câu này là thấy vui rồi đó ha. Người ta sẽ thấy mình thú vị, người ta cởi mở, người ta nghĩ về mình nhiều hơn. Cái đó mới là cái mà thiện cảm đấy, đúng không? Tuy nhiên, nói gì nói, cái nhanh thì mình dễ nói. Nhưng ví dụ tiến độ của các bạn bị chậm đi, thì tôi cũng thành thật với các bạn luôn. Hài hước mà hài cái tiêu cực, hài về một cái nội dung mà mình làm không tốt, nó khó lắm, nó không dễ. Vậy thì bây giờ tôi cũng sẽ cho các bạn hai option luôn. Nếu các bạn cảm thấy quá khó cho một cái nội dung mình đang chuẩn bị chuyển tải mà nó bị tiêu cực, thì các bạn có thể bỏ qua và chọn một cái tình huống hài khác ha. Chọn một cái tình huống nào đó dễ hơn để mà mình hài hước. Nhưng ở đây tôi cũng muốn nói cho các bạn một cái viễn cảnh. Khi các bạn làm cái việc nào quen rồi, bạn vẫn có thể hài hước một cách tế nhị, một cái level nó vừa vừa. Tại vì khi mình đang nói cái tiêu cực mà mình hài lố quá thì nó tiêu luôn á. Thì ở đây mình sẽ biết được cái mức độ hài nó vừa vặn, nhẹ nhàng ha. Nhưng mình vẫn hài được. Thì bây giờ mình cứ nghĩ theo cái logic thông thường, thì sau đó mình làm cái gì nó ngược lại. Bây giờ ví dụ như khó, đúng không? Thì thường á, khi mà sếp giao việc khó thì rất nhiều người sẽ có cái tư tưởng là sếp ghét mình mới giao chuyện mình khó vậy. Thằng kia được ổng cưng, ổng giao việc dễ không à, làm đâu đầu ngon tới đó. Còn mình ghét bị dìm, đại khái vậy. Cái suy nghĩ này chưa chắc đúng, nhưng nó là một suy nghĩ phổ biến. Thì bây giờ mình nói sao nó ngược đi. Mình có thể nói dạ, kỳ này chắc anh thương em nên anh giao việc khó quá anh. Thành ra tiến độ của em nó đang chậm, nhưng mà anh yên tâm, chắc chắn em sẽ xong kịp tiến độ. Đó, đại khái như vậy. Nhẹ nhàng, vẫn có một cái sự hài hước tương đối và làm cho người ta an lòng, đại khái như vậy. Thì đó cũng là cái kỹ thuật nói. Đương nhiên để nói được như thế này trong cái hoàn cảnh mà nó căng thẳng trong một cái cuộc họp thì có thể ít người nói được
Nhưng tôi nói rồi, luyện nhiều, quen nhiều thì sẽ nói được. Ok ha, bây giờ chúng ta sẽ qua tới cái phần có thể tạm gọi là cái phần mục hỏi đáp. Những cái mà còn lấn cấn liên quan tới cái chủ đề này. Let's go. Rồi ok, xin chào tất cả quý vị và các bạn. Đây là cái phần cuối cùng của cái bài ngày hôm nay. Thì cái bài này tôi sẽ chỉ các bạn vài cái thủ thuật nó liên quan, cũng như là cái sự để ý của mình, để mình không có bị vô duyên, mình không có bị nói là lố ABC gì đó ha. Thì cái nguyên tắc đầu tiên á, các bạn phải hiểu là chúng ta phải quan sát. Tại vì không phải 100% người ta thích hài, và ngay cả người ta thích hài thì cái kiểu hài họ thích cũng khác. Đương nhiên trong cái bài này tất cả những gì tôi chỉ với các bạn là những cái mà tôi áp dụng rồi, và ít nhất là trong phạm vi mối quan hệ của tôi thì họ thích cái đó. Nhưng không có nghĩa là tất cả đều thích. Thì bạn phải quan sát. Bạn quăng một cái miếng hài, bạn phải để ý xem họ phản ứng như thế nào. Họ có khó chịu, họ có đơ, họ có không hiểu không? Nếu họ không hiểu thì dừng nói chuyện bình thường. Khi nào nói chuyện xong về nhà mình chuẩn bị cái khác và mình phục thù qua một cái buổi hẹn tiếp theo. Mình về mình phân tích cái đó hài. Chưa được, ok, suy nghĩ tiếp. Có thể mình thất bại 1 lần 2 lần rồi tới lần thứ 3 mình sẽ thành công. Điều quan trọng là nếu mình quăng một cái miếng hài mà họ không thích thì chỉ nên quăng 1 lần thôi. Ngưng và hãy nói chuyện bình thường nha, phải biết quan sát. Còn nếu mà họ thích rồi thì quá tuyệt vời. Bây giờ mình sẽ qua tắc thứ 2. Kể cả khi người ta thích rồi thì hãy để ý mình vừa phải thôi, đừng có làm nó quá lên. Vì có thể hài ít thì còn được, mình quăng miếng nhiều quá người ta ngán. Ít miếng thôi, thà ít mà chất còn hơn nhiều mà nhảm. Nên một cái buổi hẹn có thể là 2-3 tình huống, giống như là tôi nói các bạn hãy tiên đoán 1-2-3 miếng hài thôi là được rồi, là người ta đủ nhớ rồi, và miếng nào đã chất miếng đó. Chứ đừng có lạm dụng quá, nó bị nhảm các bạn. Lố là nó sẽ trở thành cái bị nhảm nha. Còn cái thứ 3, nguyên tắc thứ 3 là đừng bao giờ đùa giỡn những cái mà hại người hoặc là hại mình. Có những người hay lấy hình thể ra mà làm hài làm hước á, là cái điều đó tôi kịch liệt phản đối. Vì bạn làm vui trên một cái khiếm khuyết của người khác, trên một cái điều không hay của người khác. Đừng hài trên những cái đó. Hãy hài dựa trên những cái liệt kê mà tôi chỉ các bạn. Những thứ vô thưởng vô phạt nhưng nó có chiều sâu. Nếu chúng ta biết cách dặm giá, nó sẽ tạo ra những thứ thú vị nha. Đừng có hài, đừng có đùa những cái mà có thể hại người khác, có thể hại bản thân mình. Né ra. Trước khi mà quyết định quăng cái miếng hài lúc còn ở nhà đó, hãy biết suy nghĩ ha. Cái tiếp theo, cái này là một cái nguyên tắc để tôi nói lại một lần nữa cho các bạn hiểu. Hài ở đây, duyên ở đây, nó mang giá trị tinh thần nhiều hơn gấp bội so với những cái giá trị nội dung. Đôi khi bạn nói ra một cái câu hài hước, nó chả cần hàm chứa thông tin, chả cần hàm chứa một cái kiến thức nào cả. Vì vai trò của sự hài hước nằm ở niềm vui, nằm ở cảm xúc, nằm ở tinh thần. Nhưng không có nghĩa là nó không quan trọng. Khi bạn vui thì tự nhiên bạn mở cửa hết tất cả những cái con đường để thu nhận thông tin. Đúng không? Nên đôi khi cái câu nói hài hước nó không chứa thông tin, nhưng nó giúp người đối diện nhận những thông tin sau cái miếng hài đó trở nên cởi mở và dễ hơn rất nhiều. Nên tôi biết sẽ có nhiều ông nói hài kiểu này không có kiến thức, không có thông tin gì cả. No. Nó giống như dầu nhớt vậy các bạn. Nó làm cái động cơ, cái phương tiện vận hành trơn tru hơn. Bây giờ bạn đổ xăng mà bạn không có nhớt thì coi chừng chiếc xe của bạn sớm dục đấy. Có những cái người vô duyên thì lại hay nói, những cái người mà nhạt nhẽo á, lúc nào cũng muốn đúng, lúc nào cũng muốn logic, lúc nào cũng nghiêm túc thì họ hay dính cái này lắm. Nhưng mà đừng bao giờ bỏ qua cái giá trị tinh thần của cái sự hài hước nha. Rồi ok, đó là 4 cái mà tôi lường trước được, và tôi nghĩ là cũng sẽ có nhiều người trong các bạn thắc mắc thì tôi giải thích ở đây. Rồi, bài này thì tới đây là được rồi. Cái lời cuối cùng, tôi chúc các bạn sau cái bài này mình bỏ chút thời gian để mình rèn luyện, mình thực hành mỗi ngày thì có thể nhanh lắm các bạn sẽ trở thành một cái người hài hước và duyên dáng. Và thay vì một người bị người khác thu hút thì bây giờ bạn sẽ trở thành chính một người đi thu hút ngược lại người khác ha. Ok, rồi cảm ơn các bạn rất nhiều. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả quý vị và các bạn trong bài giảng tiếp theo. Và trong thời gian chờ đợi, mỗi tuần chúng tôi lên sóng thì ở giữa màn hình các bạn sẽ thấy danh sách các bài giảng mà tôi đã sẵn làm trước đó. Bạn chỉ cần bấm vô để xem các bạn nha. Bye bye.